Đang bon bon trên con đường quen thuộc, chàng Barker bất ngờ bắt gặp một chiếc xe cứu hỏa. Ngay khoảnh khắc ấy, anh nảy ra ý tưởng táo bạo, giảm tốc, chờ chiếc xe tiến lại gần để trổ tài. Và chỉ với một màn biểu diễn ngắn ngủi, anh không chỉ gây ấn tượng mạnh mà còn nhận về phản ứng đầy phấn khích từ những người lính cứu hỏa đến khiến cả ngày hôm đó trở thành kỷ niệm khó quên. Thật là tuyệt vời!